Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh Na Ghi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Nếu nhắc đến võ hiệp Trung Quốc thì chúng ta nhớ ngay đến các tác gia nổi tiếng như Kim Dung, Cổ Long, Ngọa Long Sinh, Lương Vũ Sinh, Ôn Thủy An. Họ là những cây đại thụ trong thế giới văn học Trung Quốc nói chung và tiểu thuyết võ hiệp nói riêng. Trong đó, nhà văn Kim Dung có lẽ là người nắm giữ các tác phẩm được chuyển thể thành phim nhiều nhất. Hôm nay, chúng tôi xin mạn phép làm một cuộc hành trình khám phá top 10 tác phẩm của đại sư Kim Dung đã được chuyển thể thành phim nhiều nhất, nhiều đến nỗi có lẽ còn nhiều hơn số lần tôi xem lại hết từng bộ phim đó. Các bạn có bao giờ nghĩ rằng, tại sao cứ mỗi năm lại có một thần điêu đại hiệp mới? Hay làm sao một nhân vật như Quách Tĩnh lại được quay đi quay lại không biết bao lần trên màn ảnh? Rồi Tân ỷ Thiên Đồ Long Ký. Trong thế giới của Kim Dung, mỗi bộ phim như một bản remix mà đạo diễn nào cũng muốn phiêu lại theo cách riêng. Nếu bạn đang tò mò không biết đâu là tác phẩm nào mà các nhà làm phim không thể ngừng khai thác, thì hãy cùng mình điểm qua trong video này nhé. Tất nhiên, những thông tin trong video chỉ mang tính chất chủ quan của mình, nên các bạn đừng ngần ngại bổ sung ý kiến của bản thân vào dưới phần bình luận để chúng ta cùng nhau trao đổi nhé. Anh hùng xạ điêu, chuyện lấy bối cảnh dưới triều Tống của Trung Quốc, khi quân nữ Chân uy hiếp Bắc Trung Quốc, hai người anh em kết nghĩa Dương Thiết Tâm và Quách Khiếu Thiên Huyền ước, nếu con cái họ lớn lên, sẽ thành huynh đệ hoặc phu thê. Chuyện bắt đầu khi hai nhà bị sát hại, vì tình cảm vụng trộm của Hoàn Nhan Hồng Liệt với Bao Tích Nhược, vợ của Dương Thiết Tâm. Vị vương tử đã không ngại gian hiểm, dùng quyền lực chia lìa hai gia đình, khiến Quách Khiếu Thiên thiệt mạng và Dương Thiết Tâm thất lạc vợ con. Dù sau này hai người con lớn lên ở hai đất nước đối lập, nhưng vận mệnh đã sắp xếp để cả hai học võ công và bước vào giang hồ. Khi trưởng thành, Quách Tĩnh kết duyên tri kỷ với Hoàng Dung, cô nương láu lỉnh thông minh, con gái Đông Tả Hoàng Dược Sư. Hai người cùng lưu lạc giang hồ, đối đầu với vô số kỳ nhân dị sĩ như Âu Dương Phong, Mai Siêu Phong, và cuối cùng gặp gỡ Hồng Thất Công, bang chủ cái bang người đã truyền thụ Giáng Long Thập Bát Chưởng cho Tĩnh. Trên hành trình trở về Trung Nguyên, họ còn gặp Dương Khang, người em cùng lời ước nguyện xưa. Dẫu có nhân duyên, nhưng Dương Khang, vì lòng ham phú quý, lại trở thành kẻ phản diện mưu mô, thủ đoạn. Cuối cùng chết dưới tay Âu Dương Phong, để lại cho người tình của mình là mục niệm từ một đứa con, chính là Dương Quá, nam chính trong tác phẩm Thần Điêu Hiệp Lữ. Còn về Quách Tĩnh, chàng đã chọn ở lại Tương Dương bảo vệ quê hương, cùng Hoàng Dung thành đôi. Sau này, nghe nói cả hai cùng tử trận trong cuộc chiến cuối cùng tại thành Tương Dương. Tính đến nay, bộ phim Anh hùng xạ điêu từng ít nhất được làm thành phim được 9 lần. Mỗi tác phẩm của mỗi năm đều có sự mới lạ theo từng giai đoạn. Dẫu vậy, ở phiên bản được sản xuất vào năm 1983 do Huỳnh Nhật Hoa và ông Mỹ Linh lại có số điểm lên đến 9 tháng 1, nàng Hoàng Dung của ông Mỹ Linh được liệt vào hàng kinh điển. Tiếp theo là bản 1996 do Trương Chí Lâm và Chu Nhân có số điểm là 8.4. Tuy nhiên, khi nhắc đến Anh hùng xạ điêu, khán giả sẽ nhớ ngay đến phiên bản năm 2003 do Lý Á Bằng và Châu Tấn thủ vai. Phiên bản này tuy dàn diễn viên chính chưa xuất sắc lắm nhưng đồng đều ở các nhân vật phụ, từ Dương Lệ Bình đến Tưởng Cần Cần. Ngoài ra, kỹ xảo hoành tráng cũng góp phần làm nên sự thành công của bộ phim. Thần Điêu Hiệp Lữ, hay còn gọi là Thần Điêu Đại Hiệp, là tác phẩm võ hiệp nổi tiếng của đại sư Kim Dung, lần đầu ra mắt vào ngày 20 tháng 5 năm 1959 trên tờ Minh Báo, rồi đăng liên tục suốt 3 năm trời. Đây là phần 2 trong bộ 3 xạ điêu tam bộ khúc, lấy bối cảnh cuối triều Nam Tống khi quân Mông Cổ đã phát triển mạnh mẽ, bành trướng khắp Á Âu và trực tiếp uy hiếp sự sống còn của Nam Tống. Câu chuyện xoay quanh mối tình đẹp mà đầy bi kịch giữa Dương Quá, một chàng trai trẻ đầy tài năng, và Tiểu Long Nữ, cô nương băng thanh ngọc khiết của Cổ Mộ phái. Giữa những trận chiến đẫm máu trốn giang hồ và chiến trường, tình yêu của họ không chỉ là một chuyện tình đơn thuần mà còn là một hành trình chờ đợi rồi tuyệt vọng đau khổ, sau đó là hạnh phúc bất ngờ trong suốt 16 năm dài. Thần Điêu Đại Hiệp từng được phía Hong Kong, Đài Loan, Singapore, Trung Quốc chuyển thể, làm đi làm lại rất nhiều. Bộ phim xoay quanh hai nhân vật chính Dương Quá và Tiểu Long Nữ dưới những cuộc chiến tang thương đẫm máu cả trên giang hồ lẫn chiến trường để rồi nảy sinh tình cảm bất chấp tuổi tác. Theo nhận xét của nhiều khán giả, phiên bản năm 1995 của đài TVB Hong Kong do Cổ Thiên Lạc và Lý Nhược Đồng đóng là phiên bản kinh điển và thành công nhất. Bản thân nhà văn Kim Dung cũng đánh giá đây là phiên bản gần như hoàn hảo nhất với tiểu thuyết của ông, đặc biệt là vai Tiểu Long Nữ do Lý Nhược Đồng thể hiện. Khi nhắc đến Dương Quá, phần đông khán giả ngay lập tức nhớ đến hình ảnh của Cổ Thiên Lạc, và khi nghĩ đến Tiểu Long Nữ, có lẽ họ sẽ liên tưởng đến vẻ đẹp băng giá của Lý Nhược Đồng. Riêng bản thân tôi, hoàn toàn thấy thỏa mãn với sự đẹp đôi của hai diễn viên chính. Nếu bàn về độ hợp vai Tiểu Long Nữ, mình nghĩ Lý Nhược Đồng và Lưu Diệc Phi, bản 2006, đều thuộc hàng 19-1-10. Lý Nhược Đồng có vẻ đẹp đậm chất Tây, với đôi mắt sâu, sống mũi cao, và bờ môi đầy đặn, mang đến khí chất lạnh lùng và trưởng thành như Tiểu Long Nữ nguyên tác.
Còn Lưu Diệc Phi, với vẻ băng thanh ngọc khiết, nhận vai khi mới 18 tuổi, nên cô ấy toát lên nét trong sáng, ngây thơ mà chưa từng vướng bụi đời. Để nói ai hợp hơn ư, khó mà chọn được bên nào, nhưng về vai Dương Quá, thì Cổ Thiên Lạc lại thắng Huỳnh Hiểu Minh một chút. Với fan nguyên tác, Cổ Thiên Lạc đúng là Dương Quá bước ra từ trang sách, kiểu tóc gọn gàng và nét thư sinh ấy mê hoặc khán giả suốt cả quãng đời thanh xuân của nhân vật. Còn Huỳnh Hiểu Minh, vào vai Dương Quá khi nhân vật chỉ tầm đôi mươi mà trông hơi dữ, làm người xem có chút chạnh lòng. Thật ra, Huỳnh Hiểu Minh chỉ thật sự hợp vai này khi Dương Quá đã bước vào giai đoạn trung niên mà thôi. ỷ Thiên Đồ Long Ký. ỷ Thiên Đồ Long Ký, lần đầu được xuất bản tại Việt Nam dưới tên là Cô Gái Đồ Long, là tác phẩm cuối cùng trong bộ 3 kinh điển Xạ Điêu Tam Khúc của Kim Dung, ra mắt lần đầu trên Hương Cảng Thương Báo vào năm 1961. Bối cảnh chuyện diễn ra vào cuối triều Nguyên, khoảng 80 năm sau biến cố đỉnh Hoa Sơn trong Thần Điêu Hiệp Lữ. Chuyện xoay quanh Trương Vô Kỵ, một chàng trai hiền lành nhưng lại bị vướng vào mối tình rối ren với 4 cô nương xinh đẹp. Trong khi đó, giang hồ đang rực lửa tranh đoạt 2 món báu vật ỷ Thiên Kiếm và Đồ Long Đao, với lời đồn rằng ai tìm ra bí mật của chúng sẽ trở thành đấng anh hùng hiệu triệu thiên hạ. Cuối chuyện, nhà Nguyên sụp đổ, người Mông Cổ rút về Thảo Nguyên, và Minh Triều mới do Chu Nguyên Chương lập nên chính thức khởi đầu. Trương Vô Kỵ là nhân vật chính đầy phức tạp, khác với Quách Tĩnh hiền lành hay Dương Quá ngang tàng, nội tâm của anh rối rắm hơn nhiều. Đến cuối chuyện, anh nhận ra Triệu Mẫn chính là tình yêu đích thực, nhưng lòng vẫn còn chút vấn vương 3 người còn lại. Võ công cái thế và chính trực, anh dễ truyền cảm hứng cho mọi người nhưng lại thiếu nhiệt huyết quyền lực và tâm kế chính trị. Những yếu tố thiết yếu của một nhà lãnh đạo. Chính vì vậy, anh bị Chu Nguyên Chương chơi vố đau, cuối cùng buông tay từ chức, bỏ lại giang hồ và quyền lực để theo Triệu Mẫn, ngầm trao lại chiến lược chiếm thiên hạ cho Chu Nguyên Chương. ỷ Thiên Đồ Long Ký là bộ truyện không dưới 10 lần được mang lên màn ảnh. Tuy nhiên, trong lòng khán giả, phiên bản ỷ Thiên Đồ Long Ký năm 2001 do Ngô Khải Hoa, Lê Tư, Sa Thi Mạn thủ vai được đánh giá hay nhất. Tiếp đó là phiên bản 2003 do Giả Tịnh Văn, Cao Viên Viên, Tô Hữu Bằng đóng cũng được đánh giá khá cao. Ở phiên bản năm 2001, TVB quyết định thử thách khán giả với dàn diễn viên chính có tuổi đời cao hơn nhân vật trong nguyên tác. Trương Vô Kỵ Ngô Khởi Hoa bước lên màn ảnh với 37 tuổi đời, dù nhân vật này vốn chỉ ngoài 20. Còn Lê Tư, vào vai Triệu Mẫn khi đã ở ngưỡng 30, tuy sắc sảo, xinh đẹp nhưng lại thiếu chút ngây thơ bẽn lẽn của một cô gái chớm yêu. Sự chênh lệch tuổi tác này gây xôn xao ngay từ lúc phim khởi quay. Nhưng thật bất ngờ, khi phim ra mắt, dàn diễn viên với khả năng diễn xuất của mình đã chinh phục khán giả, đưa tỷ lệ người xem phim lên cao ngất ngưỡng. Sang đến bản ỷ Thiên năm 2003 của Trung Quốc đại lục, khán giả lại được fan háo hức khi thấy sự xuất hiện của dàn diễn viên đình đám gồm Tô Hữu Bằng, Trương Quốc Lập, Trương Thiết Lâm và Vương Cương. Hai nữ chính là Giả Tịnh Văn và Cao Viên Viên cũng làm tròn vai, nhận được nhiều lời khen với vẻ ngoài thanh tân, ngọt ngào. Điểm cộng của phiên bản này chính là những cảnh quay hùng vĩ và thiết kế hành động đẹp mắt, mãn nhãn người xem. Tuy nhiên, diễn xuất của Tô Hữu Bằng lại bị cho là hơi đơn điệu và cứng nhắc, khiến phiên bản này được mệnh danh là ỷ Thiên phiên bản thần tượng, lấp lánh đẹp đẽ nhưng có phần thiếu chiều sâu. Thiên Long Bát Bộ. Thiên Long Bát Bộ là tiểu thuyết được lấy bối cảnh vào thời Tống. Cốt truyện xoay quanh 3 chàng anh hùng, Kiều Phong, Đoàn Dự và Hư Trúc, 3 nhân vật hoàn toàn khác biệt về xuất thân, tính cách nhưng lại hữu duyên thiên lý năng tương ngộ, gặp nhau và kết nghĩa huynh đệ. Mỗi người một số phận. Kiều Phong, sau hàng loạt bi kịch đau đớn, phát hiện bí mật động trời về thân thế và tự sát để ngăn quân Liêu xâm lược nhà Tống, để lại tiếc nuối vô bờ cho người xem. Đoàn Dự, một thư sinh lãng mạn chính hiệu, quay về đại lý để tiếp nối ngôi vua. Còn Hư Trúc, từ một tiểu hòa thượng thiếu lâm, nhờ cơ duyên học được võ công thượng thừa mà thành con rể Tây Hạ, rồi thậm chí còn đắc đạo thành trưởng môn phái Tiêu Giao. Thiên Long Bát Bộ là tác phẩm được viết lâu nhất của nhà văn Kim Dung. Tính đến hiện tại, tác phẩm Thiên Long Bát Bộ cũng được dựng thành phim ít nhất 8 lần. Dù được làm đi làm lại nhiều lần, nhưng phiên bản năm 1997 với sự góp mặt của Lý Nhược Đồng, Huỳnh Nhật Hoa, Trần Hảo Dân, Phan Thiếu Hoàng, được xem là phiên bản hay nhất với điểm đa bần 8.9. Tiếp đó là phiên bản năm 2003 do Lưu Diệc Phi, Lưu Đào, Lâm Chí Dĩnh, Hồ Quân đóng với số điểm đa bần 8.3. Theo quan điểm cá nhân, Thiên Long Bát Bộ phiên bản 1997, dù không hoàn hảo về mặt hình ảnh, nhưng vẫn giữ điểm cộng lớn nhờ độ trung thành với nguyên tác. Dù đôi chút thay đổi là không tránh khỏi, nhưng bản phim này cũng không khiến fan nguyên tác quá thất vọng. Chỉ có điều, nếu xét về cảnh quan hoành tráng của Nhạn Môn Quan hay sự uy nghi của Hoàng cung đại lý, Tây Hạ thì chắc chắn khán giả cần thêm chút tưởng tượng. Đã vậy, phục trang của bản 1997 cũng không thực sự xuất sắc, nhiều người còn nhận xét là khá tệ,
kém hơn cả phiên bản 2013. Nhưng dù mặc áo không đẹp, tiêu phong của Huỳnh Nhật Hoa vẫn rất ấn tượng, toát lên khí phách anh hùng đậm nét. Còn Phan Thiếu Hoàng trong vai Hư Trúc và Trần Hạo Dân vào vai Đoàn Dự thì khỏi chê, ngoại hình lẫn cách diễn đều tự nhiên, khiến người xem không hề thấy kịch. Trái ngược với dàn nam ổn áp, thì dàn nữ lại có phần lép vế. Ngoại trừ Lý Nhược Đồng trong vai Vương Ngữ Yên, dù có hơi dở so với nguyên tác nhưng vẫn toát lên vẻ thanh cao, thần tiên, thì các vai A Châu và A Tử của Lưu Cẩm Linh và Lưu Ngọc Thúy lại mờ nhạt. Thiếu dấu ấn, chuyển sang bản Thiên Long Bát Bộ 2003, khán giả như được đắm mình vào bối cảnh hùng vĩ, cảnh non nước nên thơ không chê vào đâu được, hoàn toàn đè bẹp bản 1997. Phục trang thì đúng chuẩn chỉnh đẹp mắt, diễn viên đẹp đến không đếm xuể mà lại rất phù hợp với hình tượng nhân vật trong nguyên tác. Đặc biệt, Vương Ngữ Yên của Lưu Diệc Phi thực sự ghi dấu ấn sâu đậm. Nhiều fan nguyên tác còn tán dương rằng, Vương Ngữ Yên vốn là thần tiên tỷ tỷ, và Lưu Diệc Phi chính là lựa chọn hoàn hảo. A Châu, A Tử ở bản này cũng được yêu thích nhờ lối diễn xuất sắc, đúng tâm lý nhân vật. Thậm chí, vai phụ nào cũng được chăm chút kỹ càng, từ phục trang đến biểu cảm, khiến người xem không thể không ngả mũ khen ngợi cho phiên bản này. Tiếu ngạo giang hồ của Kim Dung là một chuyến phiêu lưu đậm màu sắc giang hồ, xoay quanh những chủ đề không bao giờ cũ như tình bạn, tình yêu, âm mưu và khát khao quyền lực. Trung tâm của cốt truyện là Lệnh Hồ Sung, đại đệ tử của Nhạc Bất Quần, trưởng môn phái Hoa Sơn. Chàng là một lãng tử với trái tim trượng nghĩa nhưng phải chứng kiến bao trò tranh quyền đoạt vị. Nhiều lần phải đối mặt với những âm mưu, dối trá. Nội dung chuyện bắt đầu với lời đồn về một bí kíp kiếm pháp chứ danh tên là Tịch Tà kiếm pháp của gia tộc họ Lâm. Bí kíp này được truyền tai là có thể giúp người luyện có tốc độ như sấm chớp, oanh tạc võ lâm. Chính vì vậy mà bao nhiêu cao thủ, từ Tả Lãnh Thiền của phái Tung Sơn, Nhạc Bất Quần của Hoa Sơn, đến Dư Thương Hải của Thanh Thành và cả những tay giang hồ lừng danh như Mộc Cao Phong, Lao Đức Nặc đều không ngừng mưu toan giành giật bí kíp. Từ đây, hành trình của Lệnh Hồ Sung càng thêm sóng gió, khi những âm mưu dần dần hé lộ. Giữa các cuộc tranh đoạt khốc liệt, chàng dần trưởng thành, trở thành một kiếm khách lẫy lừng, nhưng đồng thời cũng thấy rõ sự rối loạn và dã tâm của võ lâm khi lòng tham bộc phát. Chính sức hút từ bí kíp này đã làm tan vỡ bao tình thân và đẩy nhiều anh hùng vào cảnh đối đầu khốc liệt. Chỉ vì tham vọng xưng bá giang hồ, kết truyện cũng là lúc chàng lãng tử Lệnh Hồ Sung quy ẩn giang hồ cùng với vợ là Nhậm Danh Danh, cả hai cùng hợp tấu khúc Cầm Tiêu Tiếu Ngạo Giang Hồ. Tiếu Ngạo Giang Hồ bộ tiểu thuyết kiếm hiệp được truyền thể thành phim nhiều lần nhất của nhà văn nổi tiếng Kim Dung. Rất khó để đánh giá bản nào hay nhất, tuy nhiên trong lòng đa phần người hâm mộ thì phiên bản năm 2001 do Hứa Tình và Lý Á Bằng đóng đã chiếm một vị trí nhất định. Ngoài ra, phiên bản Tiếu Ngạo Giang Hồ năm 1996 do Lữ Tụng Hiền, Trần Thiếu Hà, Lương Nghệ Linh, tên cũ, Lương Bội Linh, luôn được giới phê bình đánh giá cao nhất trong tất cả các phiên bản. Năm 2001, Tiếu Ngạo Giang Hồ của Trương Kỳ Trung đánh dấu lần đầu tiên vị nhà sản xuất này truyền thể tiểu thuyết Kim Dung lên màn ảnh nhỏ, và ngay lập tức trở thành bản phim đỉnh của đỉnh. Đến tận bây giờ, bản phim này vẫn được xem là chuẩn mực cho các tác phẩm truyền thể về Tiếu Ngạo Giang Hồ. Từng cảnh quay, từ rừng trúc yên ả đến những ngọn núi non chập trùng hay sông nước thanh bình, đều được chăm chút đến từng chi tiết, âm thanh, hình ảnh đều đạt tiêu chuẩn tuyệt vời, mang lại cảm giác chân thực, bối cảnh thì đẹp như mơ. Kỹ xảo đánh đấm rất thật tay, các pha ra đòn nhanh, mạnh mà không lạm dụng slow motion. Điểm nhấn là trận chiến trong rừng trúc khi Lệnh Hồ Sung và Nhậm Danh Danh đối mặt với các môn phái, rồi trận vây đánh Đông Phương bất bại của 4 đại cao thủ tất cả đều được xử lý mãn nhãn. Nói đến diễn viên, vai Nhậm Danh Danh của Hứa Tình được xem là một trong những điểm sáng nhất. Khán giả chắc chắn khó lòng quên được hình ảnh của nàng thánh cô đầy khí chất này. Nhưng còn Lệnh Hồ Sung thì sao? Lý Á Bằng quả là diễn tròn vai, nhưng nhiều fan lại có chút hoài niệm về Lữ Tụng Hiền trong bản 1996 của TVB. Bởi Lữ Tụng Hiền đã thể hiện trọn vẹn chất Lệnh Hồ Sung một lãng tử phong trần, tiêu sái, vượt lên mọi định kiến chính tả. Tuy vậy, bản 2001 vẫn ghi dấu ấn sâu đậm, và như một phần ký ức không thể phai mờ của người hâm mộ dòng phim kiếm hiệp Kim Dung. Lộc Đỉnh Ký là tác phẩm cuối cùng của Kim Dung, bắt đầu lên sóng ngày 24 tháng 11 năm 1969 trên Minh Báo và kéo dài đến tận 23 tháng 9 năm 1972. Đây là một cuốn tiểu thuyết gây tranh cãi vì phong cách viết rất khác thường, nhân vật chính chẳng hề mang nét đại hiệp mà phản lại lý tưởng võ hiệp. Dù vậy, Kim Dung và nhiều độc giả vẫn công nhận đây là một trong những kiệt tác của ông. Bối cảnh chuyện diễn ra dưới thời vua Khang Hy nhà Thanh, khi Trung Nguyên đã nằm gọn trong tay người Mãn, thiên hạ trở lại bình yên sau bao năm loạn lạc. Nhưng trong lòng xã hội, vẫn âm ỉ các phong trào phản Thanh phục minh, nuôi chí khởi nghĩa lật đổ Mãn Thanh. Trung tâm của câu chuyện là Vi Tiểu Bảo,
chàng trai gian manh, lười biếng và chẳng có võ công, con của Vi Xuân Phương, một kỹ nữ tại Dương Châu. Người thậm chí còn chẳng rõ cha của gã là ai. Thông qua hàng loạt phiêu lưu kỳ thú từ Dương Châu tới tận Bắc Kinh, Vi Tiểu Bảo leo dần lên vũ đài quyền lực nhờ vào những chiêu trò nham hiểm, khôn ngoan. Ngẫu nhiên gặp được hoàng đế trẻ Khang Hy, Tiểu Bảo trở thành bạn thân của hoàng đế, vừa là cận thần được yêu quý, vừa là tay sai đắc lực. Thú vị hơn, trước khi thăng tiến trong triều đình, Tiểu Bảo vẫn không quên đầu quân cho đủ tổ chức đối lập, Thiên Địa Hội, Thần Long Giáo, rồi lại còn là ân nhân của Mộc Vương Phủ, phái Vương Ốc, kết giao với nhân vật máu mặt từ Tây Vực, Mông Cổ, đến cả nước Nga xa xôi. Ở vai trò nào, Tiểu Bảo cũng hoàn thành xuất sắc đến khó tin, khiến ai nấy đều hết sức tin tưởng. Tuy nhiên, nước chảy đá mòn, Vi Tiểu Bảo không thể làm nhị trùng gián điệp mãi được. Những xung đột lợi ích từ các vai trò hai mang khiến gã quyết định lui khỏi vũ đài quyền lực, từ bỏ hết quyền thế, bạn bè, trở thành ẩn sĩ, sống cùng 7 người vợ xinh đẹp của mình. Lộc Đỉnh Ký là cuốn tiểu thuyết được chính tác giả nhận xét là cuốn tiểu thuyết hay nhất của mình. Cũng vì thế, Lộc Đỉnh Ký đã được chuyển thể làm phim 7 lần. Đến hiện tại, phiên bản năm 1998 do Trần Tiểu Xuân, Mã Tuấn Vĩ, Trần Thiếu Hà đóng được đánh giá là thành công nhất với điểm đa bần lên đến 8/8. Nếu phải nói về Vi Tiểu Bảo của Trần Tiểu Xuân trong Lộc Đỉnh Ký 1998, khán giả sẽ nhớ ngay đến một gương mặt lanh lợi, ngổ ngáo, pha chút giảo hoạt và nét láu lỉnh không lẫn vào đâu được. Dù không sở hữu ngoại hình thu hút như Lương Triều Vĩ, Vi Tiểu Bảo của Trần Tiểu Xuân vẫn hoàn toàn chiếm được tình cảm của người xem nhờ tính cách nghịch ngợm, lối diễn đầy cá tính. Được nhận xét là bám sát nguyên tắc nhất, vai diễn của anh làm khán giả cảm giác như Tiểu Bảo của Kim Dung vừa bước ra từ trang sách, lanh lẹ và lém lỉnh đúng chất dân chơi Dương Châu. Quả thực, đây là một Vi Tiểu Bảo không bóng bẩy hào hoa, nhưng đầy sức sống và dí dỏm. Chinh phục người xem nhờ sự chân thật. Trước đó, Lộc Đỉnh Ký 1984 với Lương Triều Vĩ thủ vai Tiểu Bảo đã làm nên một phiên bản chuyển thể xuất sắc. Dù phục trang và hóa trang đơn sơ, thiếu tính thẩm mỹ hiện đại, nhưng bản 1984 vẫn có sức hút mạnh mẽ nhờ diễn xuất của hai ngôi sao Lương Triều Vĩ và Lưu Đức Hoa, vai Khang Hy. Đây cũng là lần đầu hai tài tử này hợp tác trên màn ảnh, tạo nên một cặp đôi đỉnh của chóp khi cùng nhau chinh phục khán giả bằng sự chân thực trong từng lời thoại và ánh mắt. Khán giả có lẽ sẽ còn nhớ mãi hình ảnh Vi Tiểu Bảo của Lương Triều Vĩ và Trần Tiểu Xuân, một bên giản dị, chân thành, một bên tinh quái và lém lỉnh, nhưng cả hai đều là những Vi Tiểu Bảo sống động nhất, mỗi người một vẻ, nhưng cùng làm nên những huyền thoại không phai mờ của dòng phim truyền thể Kim Dung. Tuyết Sơn Phi Hổ. Tuyết Sơn Phi Hổ là một trong những tiểu thuyết võ hiệp đặc biệt của Kim Dung, ra mắt độc giả năm 1959 trên Minh Báo. Đây là tác phẩm duy nhất trong số 15 tiểu thuyết của ông được đưa vào sách giáo khoa Trung Quốc, thay thế cho một tác phẩm của Lỗ Tấn, một quyết định khiến nhiều người không khỏi bất ngờ. Tên tác phẩm lấy từ biệt hiệu của nhân vật chính, nghĩa là con hồ ly bay trên núi tuyết. Bối cảnh chuyện diễn ra dưới thời Càn Long nhà Thanh, với mạch thời gian ngắn nhất trong các tác phẩm của Kim Dung, chỉ gói gọn trong khoảng hơn một ngày. Nội dung Tuyết Sơn Phi Hổ có mối liên hệ với Phi Hổ ngoại truyện, nhưng mối liên kết giữa hai tác phẩm không quá chặt chẽ nên chúng có thể được xem là độc lập. Điều thú vị là kết thúc của Tuyết Sơn Phi Hổ không rõ ràng. Có lẽ Kim Dung cố tình để mở, hoặc cũng có thể ông chưa tìm được một cái kết vừa ý. Dù không phải tác phẩm đỉnh cao trong kho tàng của Kim Dung, Tuyết Sơn Phi Hổ vẫn chiếm được một vị trí độc đáo trong chương trình học Trung Quốc, có lẽ vì câu chuyện đơn giản, dễ hiểu, không quá dài, phù hợp cho học sinh phổ thông. Tác phẩm được chuyển thể ít nhất 7 lần. Các tài tử Lữ Lương Vĩ, Mạnh Phi từng đảm nhiệm nhân vật Tuyết Sơn Phi Hổ. Phiên bản Tuyết Sơn Phi Hổ 1999 của TVB là một trong những bản chuyển thể gây tranh cãi nhất khi fan nguyên tác cho rằng phim bóp méo tác phẩm của Kim Dung không thương tiếc. Tuy nhiên, trái ngược với sự phản đối kịch liệt từ fan truyện, khi phim phát sóng ở Hong Kong, rating lại vút cao gần 30 điểm qua 42 tập phim, chứng tỏ nội dung vẫn rất cuốn hút. Đặc biệt là với khán giả chưa đọc truyện. Dù vậy, có một điểm hơi lệch là cặp đôi chính Hồ Phỉ và Miêu Nhược Lan lại bị giản phụ chiếm sóng. Thành công lớn nhất phải kể đến là phản ứng hóa học đầy ấn tượng giữa Huỳnh Nhật Hoa và Thiều Mỹ Kỳ. Dù chỉ xuất hiện ở đầu phim, họ lại để lại ấn tượng mạnh mẽ nhất cho khán giả. Rồi còn cặp đôi Ngụy Tuấn Kiệt Đằng Lệ Danh, vốn đã yêu nhau ngoài đời, làm mưa gió trên màn ảnh khiến câu chuyện tình của họ còn hấp dẫn hơn cả đôi chính. Thêm vào đó, TVB sáng tạo ra nhân vật nữ yêu nhất do Lưu Hiểu Đồng đóng, kết hợp giữa hai nhân vật Viên Tử Y và Trình Linh Tố khiến phim thêm phần ồn ào. Tuy nhiên, sắc đẹp của Lưu Hiểu Đồng lại khiến không ít fan hụt hẫng. Vai Nhiếp Tang Thanh của Đằng Lệ Danh cũng quá nổi bật, át luôn Sa Thi Mạn khiến khán giả khó lòng tập trung vào cốt truyện chính. Phim kết hợp nội dung từ Tuyết Sơn Phi Hổ và Phi Hổ ngoại truyện với kịch bản dài hơi nhưng vẫn giữ được nhịp độ hấp dẫn. Khung cảnh núi tuyết hùng vĩ và kỹ xảo được đầu tư kỹ càng đã tạo nên khác biệt lớn.
Dù quay từ năm 1998, kỹ xảo vẫn rất ổn áp và phần kết cục cũng đủ hài lòng để khiến khán giả cảm thấy mãn nguyện. Thư kiếm Ân Cửu Lục. Thư kiếm Ân Cửu Lục là một tiểu thuyết võ hiệp của nhà văn Kim Dung, được đăng trên Tân Vãn Báo của Hồng Kông từ 8 tháng 2 năm 1955 đến 5 tháng 9 năm 1956. Đây là tác phẩm đầu tay trong thể loại tiểu thuyết võ hiệp của nhà văn này, mở đầu cho một loạt tác phẩm nổi danh sau này. Đấy là câu chuyện đầy kịch tính về Trần Gia Lạc, tổng đà chủ Hồng Hoa Hội. Hội này nổi tiếng với mục tiêu phản thanh phục minh. Mọi chuyện bắt đầu khi Văn Thái Lai, tứ đà chủ Hồng Hoa Hội, phát hiện một bí mật động trời về thân thế của vua Càn Long và bị giam cầm. Trần Gia Lạc không ngần ngại lao vào nguy hiểm để giải cứu ông, thậm chí còn giúp bộ tộc người Hồi lấy lại thánh vật kinh Koran. Nhờ lòng nghĩa khí, chàng chinh phục được trái tim Hoắc Thanh Đồng, con gái tộc trưởng Mộc Trác Luân. Đến Hàng Châu, Trần Gia Lạc vô tình gặp lại Càn Long, cũng là anh trai ruột thất lạc của chàng. Sau cuộc đụng độ, Hồng Hoa Hội bắt cóc Càn Long, ép vua Hứa phản thanh phục Hán. Nhưng lòng tham quyền lực khiến Càn Long bội ước, làm Hồng Hoa Hội phẫn nộ. Không lâu sau, Càn Long xua quân tấn công Hồi Cương. Trần Gia Lạc tiếp tục lao vào hiểm nguy để giúp đỡ bộ tộc và gặp lại Kha Tư Lệ, nàng Hương Hương công chúa xinh đẹp. Nhưng nàng bị bắt về Bắc Kinh, đối diện với sự ép buộc từ Càn Long. Vì nghĩa lớn, Trần Gia Lạc đau lòng thuyết phục Kha Tư Lệ phục tùng, nhưng nàng phát hiện ra âm mưu nham hiểm của Càn Long và quyết định tự sát để báo tin cho Hồng Hoa Hội. Cơn thịnh nộ của Hồng Hoa Hội dẫn đến một cuộc tấn công đẫm máu vào Hoàng cung. Sau khi giảng hòa, Trần Gia Lạc an táng Kha Tư Lệ và lui về mai danh ẩn tích cùng Hoắc Thanh Đồng ở Hồi Cương. Khép lại hành trình đầy bi thương và cô độc, bộ phim đã được chuyển thể hơn 10 lần ở cả bản truyền hình lẫn điện ảnh. Trong đó, phiên bản năm 2002 do Triệu Văn Trác và Quan Vinh Hà đóng được đánh giá cao hơn hẳn. Hiệp Khách Hành. Hiệp Khách Hành là một tác phẩm của Kim Dung, lấy cảm hứng từ bài thơ cùng tên của thi sĩ Lý Bạch đời Đường. Nhân vật trung tâm của truyện là Thạch Phá Thiên, còn gọi là Cẩu Tạp Trùng, một chàng trai mang số phận lạ kỳ và những hành động trượng nghĩa khiến giang hồ đi từ ngỡ ngàng này đến ngỡ ngàng khác. Kim Dung từng tiết lộ rằng, Hiệp Khách Hành là tác phẩm mà ông đắc ý nhất về giá trị nhân đạo. Nhân văn sâu sắc, khi sửa lại tác phẩm, ông đã không kìm được nước mắt khi viết về Thạch Thanh và Mẫn Nhu, vợ chồng huyền tố song kiếm, bày tỏ nỗi niềm trong miếu thổ địa. Chuyện không hề dính dáng đến lịch sử như một số tác phẩm khác, nhưng chất nhân văn lại len lỏi từ đầu đến cuối, thể hiện trong tình yêu thương con cái vô bờ bến của Thạch Thanh và Mẫn Nhu, trong sự tin tưởng của A Tú dành cho Thạch Phá Thiên và cả câu chuyện đầy bi thương của ba người, Thạch Thanh, Mẫn Nhu và Mai Phương Cô. Dù chuyện có một cái kết dang dở, nhưng độc giả vẫn cảm nhận được một sự đoàn tụ, một niềm hạnh phúc mờ ảo mà lại tràn đầy hy vọng cho những con người trong truyện. Bản dựng năm 1988 do Lương Triều Vĩ đảm nhận vai chính trở thành tác phẩm truyền hình tiêu biểu của Hiệp Khách Hành. Bích Huyết Kiếm. Bích Huyết Kiếm là câu chuyện đầy kịch tính về Viên Thừa Chí, con trai duy nhất của Viên Sùng Hoán, vị tướng nhà Minh Trung Liệt bị hàm oan mà chết. Được đưa lên Hoa Sơn tránh nạn, cậu bé Thừa Chí gặp được trưởng môn phái Hoa Sơn, người đã dạy cho cậu mọi tuyệt học. Không chỉ thế, chàng còn tình cờ sở hữu thanh kiếm Kim Xà và bí kíp võ công của Kim Xà Lang Quân Hạ Tuyết Nghi, đưa Thừa Chí từ một thiếu niên vô danh trở thành bậc cao thủ. Xuống núi theo lệnh sư phụ, Thừa Chí gia nhập nghĩa quân, gặp gỡ các anh hùng và cả Hạ Thanh Thanh, con gái Kim Xà Lang Quân, nàng cải trang thành con trai và đang bị cướp đuổi bắt. Nghĩa hiệp cứu nàng, Thừa Chí không biết mình đã vô tình rơi vào chuyện tình rối ren khi chẳng những Thanh Thanh mà Trường Bình công chúa, A Cửu, con gái vua Sùng Trinh, cũng đem lòng yêu chàng. Lúng túng giữa hai bóng hồng, Thừa Chí tiếp tục gánh vác nghiệp lớn của cha, góp sức cùng Lý Tự Thành để lật đổ nhà Minh. Thế nhưng, sau khi thành công chiếm kinh đô, Lý Tự Thành lại không giữ được phong độ nghĩa hiệp, dung túng cho cướp bóc, thậm chí còn giết Lý Nham Trung Thành. Thất vọng trước cảnh loạn lạc, Thừa Chí quyết định từ bỏ. Trong khi quân Mãn Châu xâm chiếm Trung Nguyên và lập nhà Thanh, Viên Thừa Chí nhận ra sức mình có hạn, quyết định cùng Thanh Thanh và bạn hữu giang hồ ra đi, phiêu bạt đến hải đảo xa xôi và định cư nơi đất mới, vùng đất ngày nay là Brunei. Một kết thúc buồn nhưng đầy kiêu hãnh cho cuộc đời anh hùng của Viên Thừa Chí. Là tác phẩm được nhiều người quan tâm, Bích Huyết Kiếm từng có 4 lần được chuyển thể thành phim điện ảnh và 5 lần dựng thành phim truyền hình. Song, phiên bản năm 2007 với sự tham gia của các tên tuổi Đậu Chí Khổng, Huỳnh Thánh Y, Tuân Phi Phi được khán giả yêu thích nhiều nhất, góp phần làm nên danh tiếng cho cả 3 ngôi sao. Trên đây là tổng hợp của cá nhân tôi về top 10 tác phẩm Kim Dung được làm phim nhiều nhất. Các bạn cảm thấy thế nào? Theo các bạn, bộ phim nào là số 1 trong lòng mình? Các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau thảo luận nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.